Trước đó mình đã giới thiệu Alia Striker, Caleb Piwik và Plyonic, mỗi bác đều có một phong cách chiến đấu riêng. Nhưng hôm nay, chúng ta sẽ đến một trong những bác đẹp nhất, mình nghĩ là vậy. Đó là Gunpowder Striker. Bộ trang bị xuất hiện trong phần Modisuit Gundam Seed MSV, một cánh mở rộng với nhiều biến thể thú vị của Tri Gundam. Gunpowder Striker được thiết kế để trang bị cho Tri, và điểm nổi bật nhất chính là hệ thống rule điều khiển từ xa. Cơ chế này khá giống với Pheno của Nu Gundam hay Dragoon của Robiden. Bộ này được ra mắt vào tháng 1 năm 2019 và được bán với giá 11.000 yên. Trong khi đó năm 2020 mình đã mua em nó với giá 3.800.000. Đúng kiểu mua ngay đỉnh luôn á. Nhiều khi á, giờ người bán xem lại clip mình chắc cũng đang cười thầm á, vì lúc đó mình ôm trọn cái giá cao ngất ngưỡng. Mặt sau của hộp kiểu như hãng muốn quay hết những gì bộ này làm được. Ở trung tâm, dạng máy bay độc lập với súng máy 4 nòng. Ở phía dưới là các hình minh họa từ gắn lên Tri, cận cảnh Railgun cho tới các drone nối dây triển khai On Ranger Attack. Tem C chữ nhật. Hộp nhìn mỏng, chứ bên trong chất lắm nha. Đây chỉ là bộ option trang bị nên sẽ không đi kèm Gundam, do đó chỉ có một khay nhựa duy nhất chứa các phụ kiện. Lúc làm edit mình mới phát hiện thiếu một bát, hóa ra nó bị lẫn vào đâu trong khay nhựa. Nhưng mọi người yên tâm, mình vẫn có đầy đủ nha. Đây chính là bát mà dùng để che phần hõm ở đầu máy bay. Theo như set hướng dẫn thì Gunpowder có thể trưng bày được độc lập hoặc biến thành một máy bay chuyên dụng chở trang bị. Khi chiến đấu thì các drone sẽ tách ra bay lượn và kết nối bằng cáp. Ngoài ra còn có thể kết hợp với Tri. Đúng là một bộ trang bị cực kỳ đa năng. Gunpowder Striker là sự kế thừa trực tiếp từ phi thuyền Mobius Zero. Nhân vật chính gồm thân máy bay và 4 drone, mình gọi vui là các cá vàng. Các cá vàng này thì được gắn vào máy bay bằng khớp kim loại. Các bối nối chỉ cần cài vào các khe trượt trên từng cá vàng. Ở phần drone thì chúng ta phải nghịch, hai bên cánh có thể mở ra. Phần đầu lật lên để lộ khẩu súng và cặp tên lửa. Đặc biệt, cụm này có thể kéo ra một chút, nếu nhìn nghiêng sẽ thấy phần vũ khí lộ ra khá rõ. Phần đuôi có thể kéo dài ra để lộ một chi tiết tròn tròn nhìn khá hài. Chưa hết đâu nha, phần đuôi này còn có thể ngoe ngoẩy nữa, nhìn rất là sinh động luôn. Về phần mối nối khi kéo bung ra sẽ tạo thành hình chữ S, vừa đẹp mắt vừa giúp bao dáng nhìn linh hoạt hơn. Giờ mình sẽ hoàn thiện Gunpowder Striker. Đầu tiên là lắp chực phần đuôi vào. Phần này có một chút biên độ để điều chỉnh. Sau đó gắn tiếp 4 cá vàng là hoàn chỉnh. Cách phối màu của Gunpowder Striker: đầu trắng, thân cam, viền vàng và đuôi đỏ mận, là mình nhớ đến các dòng cá vàng Oranda. Nó vui chứ, nhiều khi thiết kế này được lấy cảm hứng từ việc ngắm cá. Không biết mọi người thế nào, chứ với mình thì phối màu này rất hợp gu. Trong dòng Metin Build, đây cũng là mẫu thứ hai hiếm hoi sử dụng tông cam làm chủ đạo. Dù là bộ option nhưng vẫn được trang bị một bay nhỏ để trưng bày ở dạng máy bay. Nếu bạn thấy cách bố trí 4 drone cân bằng hơi chán thì có thể đổi layout, gắn 2 drone lên cánh thông qua các mối nối. Phần cánh được thiết kế để treo khiên và súng, khá tiện lợi khi trưng bày, mà khi cần sử dụng thì chỉ việc tháo ra. Các drone hay cá vàng được kết nối bằng dây cáp, thể hiện cơ chế điều khiển bằng dây dẫn. Đây cũng là điểm làm nên chất riêng của Gunpowder so với hệ Railgun. Khi tái hiện các cảnh cá vàng bay bằng dây cáp, ta sẽ kết hợp với bay lớn Gundam để trưng bày.
Phiên bản này được trang bị thêm 2 khẩu súng, có thể cho Gundam cầm tay hoặc gắn trực tiếp lên Genmaden Striker đều được, tùy theo cách bâu mà mọi người lựa chọn. Phần tay cầm của khẩu Gatling 4 nòng được thiết kế ẩn. Khẩu súng được sử dụng khớp trụ nên có thể điều chỉnh đa hướng, ra trước, ra sau, xoay sang hai bên và nâng lên hạ xuống khá linh hoạt. Ngoài khẩu Railgun với màu sắc nghịch tông và dài hơn so với khẩu Gatling Gun, khẩu này còn có cơ chế tách mở. Phần bán tay cầm cũng có gimmick, khi kéo phần phía sau ra thì tay cầm sẽ trượt theo. Về hai khẩu súng thì mình không có gì để chê, chỉ là phần chốt kết nối với Gunpowder Chai hơi lộ. Nếu hãng làm dạng chốt ẩn hoặc tháo rời thì mình nghĩ là khi cầm trên tay sẽ đẹp hơn. Một lưu ý là khi mua đồ second hand thì các bạn hãy nhớ kiểm tra kỹ hai bát này nha. Gunpowder Striker cũng có thể dùng cho Gundam Archai nhưng sẽ cần bộ chuyển đổi khớp từ các set option khác. Khi trưng bày thì có hai kiểu, một là dạng nằm ngang, hai là dạng dựng đứng. Biết nói gì nhỉ? Nếu đã có Tri Gundam hay Gundam Archai thì Gunpowder Striker là bản nâng cấp rất đáng có, một trong những bộ option pack tốt nhất cho Tri và Archai. Ngay cả người khó tính nhất cũng khó mà chê được bộ này. Và bài review mình xin kết thúc tại đây. Chúc mọi người có một kỳ nghỉ lễ thật vui vẻ, ấm áp bên người thân. Bye bye, hẹn gặp lại.